Thời gian là một dòng sông bất tận, cuốn trôi đi tất cả những tháng ngày thanh xuân mộng ảo, xóa nhòa tất cả mộng tưởng tuổi xuân thì. Tất cả rồi sẽ đi qua, tàn phai và héo úa đã vội vã trở về. Nhân gian chưa kịp tắt nụ cười, nếp hằn năm tháng đã hiện trên trán, trên mắt, trên môi. Đóa hoa xuân vừa khoe màu một sớm, đã vội úa tàn khi ánh chiều vừa khép lại cuối chân trời. Hôm nay soi gương hồng, thấy tóc phai mấy sợi. Ồ, đời đã sang đông, mùa xuân sao chẳng đợi. Đúng vậy, thời gian như bóng câu qua cửa sổ, như gió thoảng mây bay. Nhưng con người vẫn nhẫn nha trên bước đường tục lụy, vẫn đơn độc trong bóng xế chiều hôm. Họ đã vô tình lãng quên sự ngắn ngủi của cõi nhân sinh, sự thoảng chốc của một kiếp người. Mặc cho sự thao thức và réo gọi từ cõi tâm linh, từ miền vĩnh cửu. Viễn lang chưa thấy sầu, chừng vội vã về đâu. Hành trang đôi gói nhỏ, bóng lẻ trôi bên cầu. Dục dã tiếng chuông chùa, ven trời chừng chớm mưa. Nôn nao lòng khách tục, mình đã biết mình chưa? Nhạc phẩm nối tiếp trong chương trình hôm nay, mời quý vị cùng thưởng thức Tóc Phai, thơ Thanh Hải Vô Thượng Sư, nhạc Nhật Ngân. Bài hát được trình bày với tiếng hát Ý Lan.
viễn làng viễn.